Trời ơi, mình không thể tin nổi một cái bàn chải có cái giá 1.100.000. Nhưng thực sự khi mà bạn sử dụng cái bàn chải này, bạn sẽ cảm nhận được sự khác biệt. Từ cái đường nét cho đến những cái góc cạnh, đến sự hoàn thiện của cái phần gỗ này cực kỳ tuyệt vời. Các bạn có tin đây là một chiếc bàn chải có cái giá 370.000, còn đây là một chiếc bàn chải có giá 1.2 triệu. Nếu mà để nói nó khác nhau ở điểm gì với hai chiếc bàn chải này, điểm duy nhất tôi có thể nói với bạn đó là logo. Đây là một chiếc bàn chải dòng BDC của Saphir, còn đây là một chiếc bàn chải dòng MDO của Saphir. Ở trong cái giới chăm sóc đồ da của Saphir thì nó luôn chia thành hai cái trường phái, đó là BDC là dòng trung cấp, còn MDO là dòng cao cấp. Kể cả trên những cái hộp xi của Saphir cũng phân thành cái đẳng cấp rất là khác biệt. Đây là một lọ xi BDC là dòng trung cấp, các bạn có thể nhìn thấy cái logo màu xanh và có chữ Saphir ở đây. Còn đây là một lọ xi dòng cao cấp thì các bạn sẽ nhìn thấy cái logo nó ở đây. Và những cái thiết kế của hai cái dòng xi này cũng rất là khác biệt. Đương nhiên giá của chúng cũng rất là khác biệt. Nhưng để một chiếc bàn chải mà có công dụng nó cũng xem như nhau như hai chiếc bàn chải ở đây thì các bạn có thể nhìn thấy này, nó chẳng khác gì nhau lắm. Từ kích thước cho đến độ cao của lông cho đến tất cả mọi thứ, nó gần như nó giống nhau. Nhưng cái giá của nó thì gấp 3 lần, ít nhất là 3 lần. Một chiếc bàn chải BDC có cái giá 370.000, còn một chiếc bàn chải MDO này đang bán với cái giá 1.200.000. Và sự khác biệt đến từ đâu? Vậy thì chúng ta sẽ đi quay ngược trở lại thời gian để chúng ta biết được xem giá của sản phẩm của Saphir nó thay đổi như thế nào. Các bạn có nhìn thấy chiếc bàn chải này không? Nó đã bị nhuốm màu thời gian và cái logo ở trên này đã gần như là đã bị bay mất. Và chiếc bàn chải này mình mua cách đây khoảng đâu đó khoảng 6 năm thì nó có cái giá 430.000, và trước đó nửa năm nó là 370.000. Sau đó mình mua một chiếc bàn chải như thế này cách đây khoảng 3 năm thì nó có cái giá 790.000. Trời ơi, nó tăng gần gấp đôi giá trị chỉ sau khoảng 2 đến 3 năm. Và mình thực sự là ngỡ ngàng khi mà mình mua cái bàn chải 18cm này thì nó có cái giá 1.100.000. Trời ơi, mình không thể tin nổi một cái bàn chải có cái giá 1.100.000. Nhưng thực sự khi mà bạn sử dụng cái bàn chải này, bạn sẽ cảm nhận được sự khác biệt. Từ cái đường nét cho đến những cái góc cạnh, đến sự hoàn thiện của cái phần gỗ này cực kỳ tuyệt vời. Và cho đến ngày hôm nay mình nhập bàn chải MDO để cho những anh em đúng là dân chơi giày và nghiện giày, cũng như là dân đánh giày chuyên nghiệp, thì đây là chiếc bàn chải mà gần như ai cũng phải có trong hộp bộ đồ chăm sóc của mình nếu là một người chăm sóc giày chuyên nghiệp. Đó là chiếc bàn chải đánh bóng Polishing Brush của MDO. Thì nó có cái giá 1.200.000. Cầm chẳng khác gì nhau, độ nặng chẳng khác gì nhau. Nếu mà những cái ngày đầu tiên bạn sử dụng những chiếc bàn chải, đây là bàn chải lông heo, thì các bạn sẽ chẳng thấy sự khác biệt so với một chiếc bàn chải lông đuôi ngựa. Bình thường chúng ta sẽ sử dụng lông bờm ngựa, nhưng ở đây người ta sử dụng là lông đuôi ngựa. Nó có độ cứng hơn, nó có độ chắc hơn, và cái độ mà đánh bóng lên bề mặt của đôi giày nó cũng hoàn toàn khác. Những đôi giày như thế này, khi bạn đánh bóng bằng những chiếc bàn chải này, sau khoảng 6 tháng thì chiếc bàn chải này mới phát huy tác dụng, chứ không phải ngay lần đầu tiên bạn đánh lên bạn đã cảm thấy sự khác biệt trên chiếc bàn chải này đâu. Bởi vì rằng tại sao người ta sử dụng lông ngựa và lông heo rừng tự nhiên chứ không phải là ni lông hay là những cái hoạt chất nào khác? Thứ nhất, về nguyên liệu, đây là loại gỗ Bubinga. Gỗ Bubinga này hay còn gọi là gỗ cẩm hồng. Đây là một trong 5 loại gỗ đắt nhất thế giới, có nguồn gốc từ Nam Phi. Các bạn có thể nghe thấy sự chắc chắn của trong những cái thớ gỗ này. Và những cái lông này thì khi mà càng sử dụng nhiều thì cái việc mà xi dưỡng nó sẽ ngấm vào trên những cái sợi lông này, và đến khi bạn đánh quay ngược trở lại những cái bề mặt da giày này thì những cái xi và những cái dưỡng đó nó sẽ tự ăn vào bề mặt da, và lúc đấy là sẽ làm bóng đôi giày mà gần như chúng ta không phải quá mất thời gian. Thêm một điều nữa rằng những chiếc bàn chải này bạn nhìn sau khoảng 6 năm sử dụng thì cái hình V này của chữ lợi của cái lông
bàn trải gần như nó không có thay đổi gì cả. Và cái bề mặt phẳng ở trên cái bề mặt bàn trải, lông của bàn trải này gần như nó không thay đổi một chút nào so với lúc mà mình mua. Nó giữ form và nó giữ cái dáng của lông bàn trải cực kỳ tốt. Đó là giá trị của thời gian, giá trị của những sản phẩm đắt đỏ. Và không phải tự nhiên mà hãng Saphir họ tăng giá của bàn trải lên từ 2, 3 đến thậm chí 4 lần như vậy. Bởi vì những cái nguyên liệu này càng ngày càng đắt đỏ, càng ngày càng khó kiếm. Thế nên là mình thì vẫn hay nói đùa với cả anh em rằng là nếu bạn có tiền ngoài vàng và bất động sản thì bạn hãy nên đầu tư vào những sản phẩm cao cấp của Saphir như những chiếc bàn trải này. Bởi vì càng ngày nó càng khó kiếm và càng ngày nó càng đắt. Khi bạn là một người làm nghề hoặc bạn là một người cực kỳ yêu giày thì bạn mới cảm nhận được sự khác biệt giữa hai chiếc bàn trải trung cấp và một chiếc bàn trải cao cấp có cái giá 1.200.000 đồng. Và tại sao hãng lại sản xuất ra hai loại lông bàn trải, một màu đen, một màu trắng như thế này? Lý do rất đơn giản. Màu đen bạn có thể đánh lên những đôi giày màu đen thì những cái xi nó sẽ bám lên lông bàn trải, bạn sẽ đánh những đôi giày màu đen rất bình thường. Nhưng khi mà bạn có những đôi giày màu ghi, màu vàng, màu nâu, màu xanh thì bạn lại cần một chiếc bàn trải có cái độ thay đổi lông theo cái màu xi đó. Ví dụ như chiếc bàn trải này được sử dụng để đánh trên những đôi giày màu xanh. Và nếu bạn không muốn những cái xi màu xanh này ám sang những đôi giày màu nâu hoặc là những đôi giày màu tan thì buộc bạn phải sử dụng những chiếc bàn trải đúng màu của nó. Và đó là lý do mà tại sao người ta sẽ làm ra những chiếc bàn trải có cái lông màu trắng để giúp chúng ta phân định xem là bàn trải nào dùng với xi màu gì.